không ai đứng trên chính phủ đến tôi muốn Elon phát triển, Donald Trump đã đổi giọng. Nhưng đây là hòa giải thực sự hay chỉ là nước cờ tạm trước một cuộc chiến lớn hơn? Phát ngôn bất ngờ của Donald Trump làm chấn động giới quan sát sau hàng tuần căng thẳng leo thang. Điều gì khiến ông chuyển giọng? Phải chăng đây là bước ngoặt của một thỏa hiệp hậu trường hay chỉ là một chiến thuật lùi một bước để tiến 3 bước trong cuộc chơi kiểm soát công nghệ? Và quan trọng hơn, liệu Elon Musk có tin vào lời dịu giọng đó? Quý vị đang theo dõi Young YDM và cuộc chiến quyền lực hấp dẫn nhất nước Mỹ giữa Elon Musk và Donald Trump. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Trump xuống thang hay đang di chuyển chiến tuyến? Ngày 24 tháng 7 năm 2025, Tổng thống Donald Trump bất ngờ đăng tải trên mạng xã hội Truth Social dòng trạng thái khiến giới quan sát chính trị giật mình. Tôi không muốn Elon thất bại, tôi chỉ muốn các công ty công nghệ phải chịu trách nhiệm. Tuyên bố bất ngờ từ Trump. Tuyên bố này dù ngắn gọn, được đánh giá là một bước dịu giọng bất thường sau gần 3 tuần căng thẳng leo thang giữa ông và tỷ phú công nghệ Elon Musk. Các hãng tin như ABC News, Politico và Reuters đều nhận định đây là bước ngoặt chiến thuật khi Trump đột ngột rút lời đe dọa công khai từng xuất hiện trong các phát biểu trước đó. Còn nhớ, ngày 12 tháng 7 năm 2025, Trump lớn tiếng, không ai đứng trên chính phủ. Sau đó 3 ngày, tức ngày 15 tháng 7 năm 2025, Trump ra lệnh SpaceX cần bị xem xét toàn diện về các hợp đồng ưu tiên quốc phòng. Và bây giờ, 24 tháng 7 năm 2025, tôi không muốn Elon thất bại, nhưng là đăng trên Truth Social. Politico bình luận, Trump đang điều chỉnh thông điệp để tránh tạo ra hình ảnh một tổng thống quá cứng rắn với các lực lượng kinh tế, đặc biệt là trong bối cảnh thị trường chứng khoán và công nghệ có phản ứng tiêu cực. Sự thay đổi ngôn từ không chỉ là hình thức. Trong bối cảnh cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2026 đang đến gần, Trump đang đối mặt với 3 áp lực lớn. Thị trường tài chính phản ứng tiêu cực trước các đe dọa cắt hợp đồng với SpaceX và Tesla, làm bốc hơi hơn 150 tỷ USD vốn hóa trong vài ngày theo ghi nhận từ Bloomberg. Khối doanh nghiệp công nghệ bảo thủ bắt đầu bày tỏ lo ngại về xu hướng siết kiểm soát AI và nền tảng truyền thông, ảnh hưởng tới các nhà tài trợ lớn của Đảng Cộng Hòa. Nhóm cử tri trẻ và trung dung đang rời xa GOP, đặc biệt tại các bang dao động như Arizona, Nevada, Georgia, theo khảo sát của The Daily Beast và Business Insider. Có lẽ không thể đánh mất khối xám công nghệ, Trump buộc phải điều chỉnh giọng điệu, không phải vì đã hòa giải với Elon Musk, mà có thể là để kiểm soát lại cuộc chơi từ một hướng mới. Một số nhà quan sát ví von động thái này là rút dao khỏi vỏ để lấy hơi, chứ chưa chắc là buông bỏ. Còn theo The New Yorker, Trump có thể đang thay đổi ngôn từ, nhưng điều đó không đồng nghĩa với thay đổi mục tiêu. Ông vẫn muốn kiểm soát thế giới AI, nền tảng truyền thông và khả năng thao túng cử tri trẻ, nhưng bằng cách khác có thể mềm hơn, tinh vi hơn. Nếu Trump không còn tấn công công khai, thì ông đang chuẩn bị gì trong bóng tối? Và liệu đây có phải là sự chuyển mình chiến lược hay chỉ là một khoảng lặng trước khi cơn bão chính trị tiếp theo ập đến? Vì sao Trump phải xuống thang? Có hai lý do tiềm ẩn nhiều nguy cơ mà Trump đang phải đối mặt khiến ông không thể căng mãi. Một là áp lực kép từ thị trường tài chính và cộng đồng doanh nghiệp. Sau chuỗi phát ngôn cứng rắn từ cựu Tổng thống Donald Trump, trong đó có lời đe dọa xem xét toàn diện các hợp đồng quốc phòng với SpaceX, thị trường chứng khoán Mỹ phản ứng dữ dội. Theo thống kê từ Bloomberg, 19 tháng 7 năm 2025, giá cổ phiếu của Tesla, công ty chủ lực trong đế chế Musk, mất hơn 150 tỷ USD vốn hóa trong vòng chưa đầy 48 giờ. Dù không có động thái pháp lý thực tế nào được triển khai, nhưng chỉ riêng rủi ro chính trị cũng khiến giới đầu tư tháo chạy khỏi các tài sản liên quan đến Elon Musk. Trong hậu trường, một số lãnh đạo cấp cao thuộc lĩnh vực quốc phòng và công nghệ, đặc biệt là các CEO liên quan đến các chương trình vệ tinh quân sự và AI, đã gửi tín hiệu thẳng tới giới chức Cộng hòa. Một giám đốc ngành công nghiệp quốc phòng giấu tên phát biểu với FT, Trump có thể thắng truyền thông trong ngắn hạn, nhưng nếu để mất hạ tầng kỹ thuật mà cả Liên minh NATO đang dựa vào, thì hậu quả sẽ là một cuộc khủng hoảng an ninh. Hai là lo ngại mất khối xám công nghệ, sự dịch chuyển thầm lặng nhưng nguy hiểm. Bên cạnh áp lực kinh tế, Trump và GOP đang phải đối mặt với một bài toán chính trị tinh vi hơn, sự trượt dốc của khối cử tri trẻ, công nghệ, trung dung
vốn từng là yếu tố then chốt giúp ông thắng lợi ở một số bang chiến lược năm 2016. Theo khảo sát của Business Insider và Pew Research Center, tháng 6 năm 2025, 63% cử tri độ tuổi 18 đến 34 cảm thấy không còn đại diện chính trị thực sự trong hệ thống hai đảng hiện tại. Trong đó, gần 48% nhóm kỹ sư công nghệ và nhà sáng lập startup bày tỏ đồng tình với triết lý tự do dữ liệu, phi đảng phái mà Elon Musk đang thúc đẩy thông qua American Party. Quan trọng hơn, tại các bang dao động như Nevada, Georgia, Arizona, khối cử tri xám này chiếm tới 10 đến 15% tổng số phiếu, đủ để xoay chuyển kết quả bầu cử Hạ viện và Thượng viện. Một cố vấn chiến dịch của GOP chia sẻ với Politico, việc tiếp tục công kích Musk không khác gì đẩy chính mình vào thế phòng ngự. Chúng tôi có thể thắng Trump MAGA, nhưng thua vì mất khối cử tri trung dung mới. Donald Trump, người nổi tiếng với cách tiếp cận đối đầu, đã buộc phải hạ giọng không phải vì ông thay đổi quan điểm, mà vì sức ép đa chiều từ thị trường, từ nội bộ GOP và từ chính bản đồ cử tri đang biến động. Liệu sự dịu giọng này chỉ là một bước lùi để tiến hay là dấu hiệu của một chiến lược mới đang hình thành bên trong chiến dịch tranh cử của Trump? Hòa giải hay chiến thuật mới? Mặc dù tuyên bố trên Truth Social ngày 24 tháng 7 của Donald Trump đã chuyển từ đối đầu sang một giọng điệu trung dung, nhưng đến nay không có bằng chứng cụ thể nào cho thấy quan hệ giữa hai người thực sự hạ nhiệt. Không có cuộc gặp trực tiếp nào được xác nhận, không có tuyên bố chung hay thỏa thuận chính sách nào được đưa ra. Elon Musk cũng không có phản hồi tích cực hay tương tác hòa giải nào sau lời phát biểu của Trump. Theo Vox và Politico, giới quan sát cho rằng Trump không thay đổi lập trường, ông chỉ thay đổi cách thể hiện. Lee Roseman, nhà phân tích chính trị tại New American Foundation và cộng tác viên của Vox, nhận định Trump không xuống nước, ông chỉ đổi hướng từ công kích hợp đồng sang thao túng hình ảnh dư luận. Thay vì tiếp tục chỉ trích công khai Elon Musk, vốn gây phản tác dụng trong nội bộ GOP và thị trường tài chính, Trump đang áp dụng chiến thuật hạ nhiệt chiến lược, không xung đột trực diện nhưng giữ nguyên ảnh hưởng trong dư luận cánh hữu. Theo Politico, đây là chiến lược giữ chân khối cử tri công nghệ trung dung mà không gây đối đầu trực tiếp với Musk, người đang ngày càng ảnh hưởng tới nhóm cử tri 18 đến 35 tuổi tại các bang dao động. Politico cảnh báo, việc Trump tuyên bố không muốn Musk thất bại là một chiến thuật mềm để giữ liên kết cử tri công nghệ, không phải sự hòa giải thực chất. Thay vì đối đầu bằng các mệnh lệnh hành pháp hay đe dọa pháp lý, vốn bị giới quốc phòng, doanh nghiệp và nội bộ GOP phản đối, Trump dường như đang xoay trục sang chiến dịch truyền thông định hình cảm xúc, từ đó giành lại ảnh hưởng trong các nhóm cử tri dao động. Việc Donald Trump xuống giọng không đồng nghĩa với sự hòa giải chính trị. Đó có thể là sự mở đầu cho một giai đoạn chiến thuật mới, nơi hai thế lực không còn đấu súng chính sách mà bắt đầu trận chiến giành lấy dư luận. Musk phản ứng thế nào? Tuyên bố ngày 24 tháng 7 được giới quan sát chính trị gọi là một dấu hiệu mềm hóa chiến lược trong bối cảnh căng thẳng giữa Trump và Musk đã kéo dài sang tuần thứ 3 và gây ảnh hưởng đáng kể đến thị trường cũng như dư luận nội bộ GOP. Phản ứng duy nhất từ Elon Musk, một từ, fail. Chỉ vài giờ sau bài đăng của Trump, tỷ phú công nghệ Elon Musk đã có phản hồi, nhưng theo cách tối giản đến cực đoan. Trên nền tảng X, trước đây là Twitter, Musk viết fail, x.com/Elon Musk, 24 tháng 7 năm 2025. Không có bất kỳ bình luận, ảnh đính kèm hay đề cập trực tiếp nào tới Trump. Không có trả lời báo chí, không có tương tác tiếp theo. Hãy cùng xem phản ứng này có thông điệp gì. Fail, theo ngữ nghĩa tiếng Anh, là một biểu hiện cảm thán, mang hàm ý nhẹ nhõm, thoát hiểm hoặc thở phào. Tuy nhiên, trong ngữ cảnh chính trị, giới ngôn ngữ học và truyền thông nhận định từ này không mang ý nghĩa hòa giải hay cảm ơn, mà thể hiện một dạng cảnh giác mang tính chiến thuật. Phân tích từ chuyên gia truyền thông Brett Aaron, đó không phải sự nhẹ nhõm vì được tha thứ, mà là cảm giác vừa tránh được một đòn tấn công trực diện và chuẩn bị cho một thế phòng thủ khác. Ở thời điểm hiện tại, không có bất kỳ tín hiệu chính thức nào xác nhận mối quan hệ giữa Donald Trump và Elon Musk đang được cải thiện thực chất. Thay vào đó, hai bên dường như đang xoay chuyển chiến thuật, giữ khoảng cách truyền thông, nhưng vẫn giữ nguyên sức ảnh hưởng chính trị và công nghệ lên nhau. Một từ duy nhất, một thế phòng thủ. Dòng chữ duy nhất mà Elon Musk viết, fail, được các nhà ngôn ngữ học và chuyên gia truyền thông chính trị phân tích là không hề đơn giản. Trên bề mặt,
Đây có thể được xem là một biểu hiện cảm xúc bình thường, nhưng trong ngữ cảnh chính trị công nghệ cao độ, đó là một tuyên bố thụ động nhưng chiến lược. Theo phân tích từ chuyên gia ngôn ngữ chính trị Amanda Bennett, giữa Atlantic, đây là phản ứng điển hình khi một nhân vật công chúng tránh được một cuộc đối đầu truyền thông. Nó không phải sự tha thứ, mà là tạm thời an toàn. Giữa Atlantic, ngày 25 tháng 7 năm 2025. Elon Musk không nhắc tới Trump, không khẳng định hay bác bỏ bất kỳ điều gì. Điều này khiến phản hồi trở nên mơ hồ nhưng tính toán cao. Theo Brookings Institution, phản ứng này không chứa bất kỳ dấu hiệu nào của thiện chí hay hòa giải. Ngược lại, đây là một thái độ đề phòng thụ động, đặc biệt trong bối cảnh Trump là người thường vũ khí hóa phát ngôn để xây dựng thế chủ động dư luận. Elon Musk hiểu rõ cách Trump sử dụng phát ngôn để kiểm soát không gian chính trị. Phản ứng Phil không chỉ là giữ khoảng cách mà còn là từ chối nhập cuộc theo cách Trump mong muốn. Brookings, 25 tháng 7 năm 2025. The Guardian cho rằng hành động của Musk cho thấy ông đang chủ động né các cuộc xung đột công khai. Trump thường sử dụng sự kiện truyền thông để khuấy động phe ủng hộ. Musk dường như hiểu điều đó và chọn cách giữ im lặng, không để mình trở thành nguyên liệu cho một bài diễn văn hoặc hashtag chính trị. The Guardian, ngày 25 tháng 7 năm 2025. Một từ duy nhất nhưng đủ để nói lên sự cảnh giác chiến lược. Elon Musk không tuyên chiến nhưng cũng không chia tay hòa giải. Trong trận chiến nơi dữ liệu và hình ảnh có thể xoay chuyển chính sách, sự im lặng đôi khi là công cụ phản kháng mạnh nhất. Elon Musk không đối đầu trực tiếp, nhưng sự im lặng ấy không đồng nghĩa với ngưng chiến. Trong thực tế, nó là một lớp vỏ bọc chiến lược cho những bước đi mang tính tổ chức, được triển khai song song và âm thầm. Chiến lược im lặng, hành động phía sau. Elon Musk không đối đầu trực tiếp, nhưng sự im lặng ấy không đồng nghĩa với ngưng chiến. Trong thực tế, nó là một lớp vỏ bọc chiến lược cho những bước đi mang tính tổ chức, được triển khai song song và âm thầm. Theo xác nhận từ nhóm chiến dịch của American Party trên The New Yorker và Politico, các mục tiêu then chốt mà đảng của Musk đề ra từ tháng 5 vẫn giữ nguyên. 2 đến 3 ghế tại Thượng viện ở các bang swing như Arizona, Georgia, Pennsylvania. 8 đến 10 ghế Hạ viện tập trung vào California, Colorado, Nevada, nơi có tỷ lệ cử tri trẻ, trung dung và kỹ thuật số cao. Musk không tranh cử tổng thống, nhưng rõ ràng đang thiết lập một thế lực lập pháp chiến lược có thể đóng vai trò kingmaker trong quốc hội chia rẽ. Theo Politico, ông ấy không cần tranh cử để định hình chính sách, ông chỉ cần tạo ra đủ lực đòn bẩy để mọi phe phải thương lượng với mình. Politico, ngày 24 tháng 7 năm 2025. Cùng thời điểm các nền tảng mà Musk sở hữu và điều phối tiếp tục tăng tốc, XAI mở rộng khả năng phân tích chính trị và xu hướng dư luận, đặc biệt tại các bang chiến địa, cung cấp insight chiến dịch cho các ứng viên liên kết với American Party. Starlink thiết lập các trạm uplink mới tại các bang nông thôn và biên giới, nơi cơ sở hạ tầng mạng truyền thống yếu, giúp American Party tiếp cận cử tri ngoài đô thị. X-Twitter được tăng cường khả năng gợi ý nội dung chính trị trung lập tự do thông qua điều chỉnh thuật toán phân phối nội dung. The Information, 23 tháng 7 năm 2025. Không cần tranh luận trên truyền hình, Musk đang nói chuyện trực tiếp với từng cử tri qua tín hiệu vệ tinh và dòng gợi ý thuật toán. Financial Times, ngày 23 tháng 7 năm 2025. Khi Trump lựa chọn lời nói, Musk chọn hạ tầng. Sự im lặng của Musk không nhằm tránh né, mà để tối ưu thời gian cho việc thiết lập một thế trận công nghệ, lập pháp có khả năng hoạt động độc lập với cả hai đảng truyền thống. Nếu một người không cần phát biểu, không cần xuất hiện tranh luận, nhưng vẫn kiểm soát dòng dữ liệu và các chốt quyền lực trong Quốc hội, thì đó là hậu chính trị hay là dạng mới của quyền lực chính trị công nghệ? Bản đồ quyền lực mới khi không ai có thể hạ gục ai. Cuộc đối đầu giữa Donald Trump và Elon Musk không còn là sự va chạm giữa hai cá nhân có ảnh hưởng, mà đang hé lộ một cuộc định hình lại bản đồ quyền lực tại Mỹ, nơi các trụ cột truyền thống bị thách thức bởi một mô hình hạ tầng chính trị công nghệ chưa từng có tiền lệ. Trận địa chính trị Mỹ bước sang kỷ nguyên quyền lực phân mảnh phi đối xứng. Theo Financial Times, tháng 7 năm 2025, Mỹ đang bước vào một trạng thái bế tắc quyền lực phi đối xứng, nơi mỗi bên đều sở hữu công cụ mà bên kia không thể kiểm soát, nhưng cả hai lại không thể loại bỏ lẫn nhau. Có thể hình dung bản đồ quyền lực giữa Trump và Musk như sau. Trump kiểm soát nền chính trị bảo thủ GOP, MAGA, Just Social, Musk nắm giữ các hạ tầng công nghệ thiết yếu X-Twitter, XAI, Starlink. Trump có thể ra lệnh hành pháp, điều tra, kiểm soát hợp đồng quốc phòng.
Musk có thể rút hạ tầng dữ liệu, định hướng dư luận qua thuật toán. Trump, lãnh đạo cuộc vận động tranh cử kiểm soát một phần quốc hội. Musk không tranh cử nhưng điều phối American Party có khả năng kingmaker tại lưỡng viện. Trump có thể ra luật kiểm soát ngân hàng, điều phối chiến dịch tranh cử, nhưng ông không thể ngăn dòng dữ liệu lan truyền từ các nền tảng mà ông không sở hữu. Musk có thể điều phối dòng dư luận, gián tiếp tác động đến hành vi cử tri, nhưng ông không thể đưa ra đạo luật hay trực tiếp điều khiển quyền lực hành pháp. Đây là một mô hình mới của chính trị Mỹ, nơi chính phủ dân cử bị buộc phải thương lượng với hệ thống hạ tầng công nghệ tư nhân về những vấn đề cốt lõi như AI, quyền riêng tư, truyền thông và bầu cử. Sự phân mảnh này không chỉ mang tính thể chế mà còn là một cuộc đọ sức giữa luật pháp và thuật toán. Giữa Atlantic, ngày 22 tháng 7 năm 2025. Liệu đây là bước khởi đầu của một hệ thống quyền lực song hành, nơi quốc gia và nền tảng cùng tồn tại, nhưng luôn đối đầu? Trump và Musk, hai lối chơi, một bàn cờ quyền lực. Trong một bình luận sắc sảo, The Guardian ví von, Trump và Musk đang chơi cờ vua với các quân cờ khác nhau. Một bên dùng chính trị, bên còn lại dùng hạ tầng. Mỗi nước đi không giống nhau nhưng lại có sức phá hoại như nhau. Cuộc đối đầu không còn là xung đột trực diện mà đã chuyển sang trạng thái đối kháng chiến lược gián tiếp. Không tuyên chiến công khai, không xích lại gần, nhưng cũng không ngừng tạo áp lực lẫn nhau. Hai trục chiến lược đang hình thành. Donald Trump tăng cường vận động tranh cử năm 2026 và củng cố kiểm soát Hạ viện thông qua liên minh GOP-MAGA. Sử dụng hệ thống pháp lý và điều hành để gây áp lực, kiểm soát hợp đồng, siết quy định với AI, truyền thông. Khống chế thông điệp qua Truth Social và truyền hình bảo thủ. Elon Musk đẩy nhanh chiến lược phá vỡ thế song cực dân chủ Cộng hòa bằng American Party. Sử dụng hệ thống hạ tầng công nghệ để tái lập luồng dư luận, thu hút khối cử tri trẻ và trung dung. Định hướng hành vi cử tri của XAI, các nền tảng dữ liệu độc lập. Hiện tại, cả hai không còn công kích công khai, nhưng đó không phải là sự hòa giải. Theo các phân tích từ Politico và Reuters, đây là chiến thuật rút lui để củng cố. Trump cần sự ổn định trong nội bộ GOP để chuẩn bị cho mùa bầu cử sơ bộ. Musk cần giảm va chạm để tiếp tục xây dựng hạ tầng chính trị không qua lá phiếu. Không bên nào có thể loại bỏ bên còn lại, nhưng cả hai đang tìm cách trở thành người định luật chơi cho phần còn lại của hệ thống. Đây không chỉ là trận đấu giữa hai cá nhân, mà là hai mô hình quyền lực đang định nghĩa lại nền dân chủ Mỹ. Brookings Institution, tháng 7 năm 2025. Đây có phải là hòa bình? Sự thay đổi giọng điệu đột ngột từ Donald Trump, từ những phát ngôn gay gắt như không ai đứng trên chính phủ, CNN ngày 12 tháng 7, sang tuyên bố tôi không muốn Elon thất bại, Truth Social ngày 24 tháng 7, khiến giới quan sát chính trị không khỏi hoài nghi. Một sự xuống thang có tính toán. Theo phân tích của ABC News, Politico và Reuters, đây không hẳn là một dấu hiệu hòa giải, mà có thể là bước chuyển chiến lược của cả hai phía. Trong bối cảnh cả Trump và Musk đều đang bước vào giai đoạn chuẩn bị quyền lực đỉnh điểm cho năm 2026. Mùa bầu cử sơ bộ GOP 2026 đang đến gần. Ông cần duy trì sự thống nhất trong khối MAGA và tránh chia rẽ nội bộ do tác động của nhóm cử tri xám, những người bảo thủ về kinh tế nhưng trung lập về xã hội, thường ủng hộ Musk. Việc tiếp tục công kích Musk, người nắm giữ các nền tảng ảnh hưởng đến giới trẻ và trung lưu công nghệ, có thể phản tác dụng, đẩy cử tri quan trọng rời xa GOP. Đối với Elon Musk, chiến lược dựng American Party đòi hỏi sự ổn định truyền thông. Việc bị công kích bởi Trump khiến Musk có nguy cơ bị chính giới bảo thủ xem là kẻ phản bội MAGA. Việc lùi một bước giúp ông tránh va chạm trực diện, tạo điều kiện củng cố hạ tầng dữ liệu và chiến dịch tranh cử cho các ghế chiến lược tại Quốc hội, mục tiêu thực sự của American Party. Cố vấn tranh cử giấu tên bình luận trên Reuters, cả Trump và Musk đều hiểu rõ một điều, đối đầu trực tiếp vào lúc này chỉ khiến họ mất lực, trong khi mục tiêu lớn hơn là kiểm soát chính sách và dư luận năm 2026. Sự xuống thang không phản ánh một nền hòa bình thực sự, mà là một chiến thuật nghỉ ngơi chiến lược. Cả hai đang lùi một bước để đánh giá lại bàn cờ quyền lực, củng cố tài nguyên và tìm điểm mấu chốt mới để ra đòn chính xác hơn. Liệu sự im lặng này là dấu hiệu của một liên minh ngầm hay chỉ là khoảng lặng trước cơn bão cuối cùng giữa chính trị bản năng và quyền lực hạ tầng số? Cuộc xuống thang giữa Donald Trump và Elon Musk không thể chỉ được đọc như một nỗ lực hòa giải. Thực chất, đó là trạng thái tạm ngưng
của một trận chiến phức tạp giữa hai kiểu quyền lực đang tranh đoạt quyền định hình nước Mỹ hậu 2026. Quyền lực pháp lý và quyền lực hạ tầng. Tình thế chưa từng có trong lịch sử lập pháp Mỹ. Theo phân tích từ Vogue và Brookings Institution, sự tồn tại song song của hai trục quyền lực này không còn là vấn đề giữa tư nhân và nhà nước, mà là một cuộc định nghĩa lại vai trò của quyền lực chính trị. Một bên viết ra luật, bên còn lại định nghĩa xem công chúng hiểu luật đó như thế nào. Brookings Institution 2025. Chính phủ có thể ban hành đạo luật về AI, nhưng nếu không được các nền tảng như xAI hỗ trợ triển khai hoặc diễn giải, luật sẽ mất hiệu lực thực tế trong không gian kỹ thuật số. Quốc hội có thể yêu cầu báo cáo, nhưng nếu X không lan tỏa thông tin hoặc Starlink ngắt kết nối, chính phủ bị tắt tiếng trước người dân ở nhiều vùng chiến lược. Tòa án có thể tuyên phán quyết, nhưng nếu công chúng tiếp nhận qua các thuật toán gợi ý thiên lệch, niềm tin vào công ty trở nên phân mảnh. Sự phân cực quyền lực giữa Trump và Musk là biểu hiện của một cuộc xung đột thể chế hạ tầng, nơi cả luật pháp lẫn nền tảng đều không thể kiểm soát hoàn toàn đối phương. Trong một quốc gia mà luật pháp không còn là công cụ duy nhất để duy trì trật tự, mà phải cạnh tranh với thuật toán, dữ liệu và nền tảng, liệu nền dân chủ Mỹ có đang bị tái định hình ngoài tầm với của chính các cử tri? Trong hơn một thập kỷ qua, chính trường Mỹ chứng kiến những cuộc đối đầu mang dấu ấn của cá nhân, nhưng chưa từng có thời điểm nào mà hai nhân vật, một đại diện cho quyền lực pháp lý, một cho quyền lực nền tảng, lại cùng lúc tác động đến toàn bộ cấu trúc ra quyết sách quốc gia như Donald Trump và Elon Musk. Trump có thể làm luật, Musk có thể khiến công chúng không tin vào luật đó. Trump có thể điều tra, Musk có thể ngắt hạ tầng kỹ thuật cần cho việc điều tra. Và giờ đây, dù cả hai đều im lặng, thì bản đồ quyền lực nước Mỹ đã không còn giống trước. Hãy theo dõi Young YDM để không bỏ lỡ phần tiếp theo của cuộc chiến quyền lực hấp dẫn nhất hiện tại, Elon Musk và Donald Trump. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.